Hey, what's up, guys? Today we're going to Phoholic, best pho in Cali, Phoholic in Westminster, Phoholic. Hello anh chị em, hôm nay mình đi ăn Phoholic ở Cali ha. Phoholic. Phoholic. Let's go inside, fam. I'll eat the pho first before it gets cold. You got the flat rice noodle. We don't have this in Denver. The flat rice noodle. That's the Vietnamese style. Bít không. Lưỡi bò, bỏ lưỡi bò. Okay. Trong phở nó có cho hành không hay Xin hành với mà thêm ít rau đi. không? Rau đó mà nhưng mà chỉ có hành với lại giá vậy đó. Dạ. Rồi đang hết rồi. Nhưng mà hành sống cái này là hành với giấm. Hành giấm ấy em. Giấm giá với rau. Look at that. Please smash the like, subscribe, ring the bell, fam. Rồi. Looks good, right?
Này cho Holly cho bán. Bảo Holly. Xin là bự luôn. Oh, man, look at that, man. Xem ăn cho em. Ui. Caveman style. Wow, quá. I think that's gonna do it for today's video, fam. Please smash the like, subscribe, ring the bell. Cảm ơn anh chị em đã xem. Hẹn gặp lại video sau ha. Bye everybody.